biển Hồ Chè, là nơi trồng chè rộng hơn 1.000 hecta. Những hàng chè thẳng tắp, ven cung đường đất đỏ, tạo nên bức tranh thiên nhiên giản dị hiếm có. Thưởng thức khí hậu ôn hòa của Tây Nguyên, giữa đồng chè tươi xanh, là một cảm giác thật tuyệt.